Vài năm gần đây, AI phát triển rất nhanh, có rất nhiều thứ mới mẻ. Các khái niệm như prompt engineering, context window, token, embeddings, RAG, vector DB, MCDS, ASAN hay các công cụ như LangChain, LangGraph và các mô hình như Cloud, DGemini, vân vân đều xuất hiện liên tục. Nếu bạn cảm thấy bị bỏ lại phía sau, thì đây chính là video duy nhất bạn cần xem để nắm bắt kịp mọi thứ. Trong video này, chúng tôi sẽ giả định bạn hoàn toàn chưa biết gì và cố gắng giải thích tất cả các khái niệm này thông qua một dự án thực tế. Nhờ đó, khi kết thúc video, bạn sẽ từ con số 0 mà có được cái nhìn tổng quan về mọi thứ đang diễn ra trong thế giới AI. Chúng ta sẽ bắt đầu với các kiến thức nền tảng về AI, sau đó đi sâu vào RAG, Vector DB, LangChain, LangGraph, MCP, Prompt Engineering và cuối cùng là kết hợp tất cả lại thành một hệ thống hoàn chỉnh. Bắt đầu với những kiến thức cơ bản nhé. Khi bạn hỏi một mô hình AI bất kỳ, câu trả lời thường được cung cấp bởi một nhánh nhỏ của AI, đó là các mô hình ngôn ngữ lớn, hay còn gọi là LLM, Large Language Model. Các mô hình ngôn ngữ lớn trở nên phổ biến sau khi ChatGPT ra mắt vào cuối năm 2022. Kể từ đó, chúng ta bắt đầu thấy các mô hình ngôn ngữ ngày càng lớn hơn về kích thước, nhờ những lợi ích rõ ràng về hiệu suất. Vậy hãy cùng tìm hiểu sâu hơn một chút để xem các mô hình ngôn ngữ lớn xử lý những yêu cầu mà chúng ta gửi đi như thế nào. Các LLM phổ biến như OpenAI GPT, Cloud của Anthropic và Gemini của Google đều là các mô hình Transformer được huấn luyện trên các tập dữ liệu khổng lồ. Số lượng token dùng để huấn luyện các mô hình này có thể lên đến hàng chục nghìn tỷ. Dữ liệu huấn luyện bao gồm thông tin từ hàng ngàn lĩnh vực khác nhau như y tế, luật pháp, lập trình, khoa học và nhiều nữa. Nhưng khi chúng ta làm việc tại TechCorp, 500 GB dữ liệu mà chúng ta có lại không nằm trong tập dữ liệu dùng để huấn luyện mô hình. Điều này có nghĩa là để sử dụng LLM hỏi về các tài liệu nội bộ của TechCorp, chúng ta cần một cách để đưa dữ liệu đó vào LLM. Một trong những cách chúng ta có thể đưa dữ liệu vào mô hình là thêm chúng vào lịch sử cuộc trò chuyện. Lịch sử này hoạt động giống như một bộ nhớ ngắn hạn, nơi mà trong suốt quá trình đối thoại, tất cả bối cảnh này sẽ được lưu giữ trong bộ nhớ. Bộ nhớ này được gọi là context window, cửa sổ ngữ cảnh. Context window được đổ bằng tokens, mà một token tương đương khoảng 3-4 từ đối với văn bản tiếng Anh. Kích thước context window thường bị giới hạn, và giới hạn trên này sẽ khác nhau tùy thuộc vào từng mô hình. Một số mô hình như XAI Squawk có 256.000 tokens, trong khi Cloud Opus 4 của Anthropic có 200.000 token, và Gemini 2.5 Pro của Google có 1 triệu tokens. Như vậy, bạn có thể thấy tổng giới hạn về lượng ngữ cảnh mà mỗi mô hình có thể lưu trữ là khác nhau. Mặc dù context window đóng vai trò quan trọng trong việc lưu trữ dữ liệu vào bộ nhớ, nhưng vẫn có những hạn chế thực tế trong cách LLM xử lý những gì nằm bên trong context window. Ví dụ, nếu tôi yêu cầu bạn ghi nhớ dãy số pi là 39149966535899791 và đọc lại nó, một số bạn có thể gặp khó khăn khi nhớ nhiều số cùng một lúc. Điều này khá giống với cách context window của LLM hoạt động. Vì vậy, đây chính là giới hạn hiện tại của LLM. Nó có thể ghi nhớ bao nhiêu ngữ cảnh trong một thời điểm nhất định. Điều này có thể khác nhau tùy thuộc vào từng mô hình. Chẳng hạn, nhiều mô hình Nano, Mini và Flash có context window rất nhỏ, thì khoảng 2.000 đến 4.000 tokens, tương đương khoảng 1.500 đến 3.000 từ. Ngược lại, các mô hình lớn hơn như GPT-4 Turbo và Gemini 2.5 Pro cung cấp context window lên đến 1 triệu token, tương đương khoảng 7.500 từ hoặc 50.000 dòng code. Như vậy, bạn có thể thấy, việc chọn đúng mô hình cho từng tác vụ là rất quan trọng. Ví dụ, nếu bạn tải một cuốn tiểu thuyết ở đỉnh dạng TXT và muốn thay đổi kịch bản của nó, thì việc chọn một mô hình có context window lớn sẽ là tốt nhất. Ngược lại, nếu bạn làm việc với một tài liệu nhỏ và yêu cầu độ trẻ cực thấp, tức là phản hồi nhanh hơn, thì việc sử dụng các biến thể Flash và Nano sẽ là lựa chọn tối ưu. Giờ hãy xem xét một khía cạnh khác về bộ nhớ trong LLM. Giả sử tôi hỏi bạn câu này nhé. Sally và Bob sở hữu một trang trải táo. Sally có 14 quả táo. Táo thường có màu đỏ. 12 là một con số đẹp. Bob không có táo đỏ, nhưng anh ấy có 2 quả táo xanh. Táo xanh thường có vị chua. Vậy tổng cộng họ có bao nhiêu quả táo? Câu hỏi này có thể đòi hỏi bạn phải suy nghĩ một chút để đưa ra câu trả lời cuối cùng là 16. Đó là vì ngữ cảnh ở đây bao gồm những thông tin hoàn toàn không liên quan đến câu hỏi chính là đem tổng số táo họ có. Việc táo có màu đỏ hay xanh, hay mùi vị của nó như thế nào, đều không ảnh hưởng đến tổng số táo họ có, vì vấn đề chỉ là họ có táo hay không thôi. Khi đã hiểu rõ về những gì context window cung cấp, quay lại với 500 GB tài liệu của TechCorp, điều này tạo ra một vấn đề tức thì, ngay cả context window lớn nhất như 1 triệu tokens của Gemini 2.5 Pro cũng chỉ có thể chữa khoảng 50 tệp tài liệu kinh doanh thông thường cùng một lúc. Chúng ta cần mô hình AI của mình hiểu toàn bộ 500 GB đó, nhưng tại một thời điểm nhất định, nó chỉ có thể thấy được một phần rất nhỏ
Đây chính là lúc embeddings phát huy tác dụng, và chúng ta nhất định phải hiểu rõ về chúng. Embedding thay đổi cách chúng ta tư duy về thông tin. Thay vì lưu trữ văn bản dưới dạng từ, chúng ta chuyển đổi ý nghĩa thành các con số. Hai cụm từ Employee Vocation Policy, chính sách nghi phép của nhân viên, và Staff Time Off Guidelines, hướng dẫn nghi phép cho nhân viên, sử dụng những từ hoàn toàn khác nhau, nhưng về cơ bản lại có cùng ý nghĩa. Embeddings nắm bắt được sự tương đồng về ngụ nghĩa đó, và đây là cách nó hoạt động. Một, mô hình embedding sẽ nhận vào một văn bản và chuyển nó thành một vector, thường là một dãy 1536 con số biểu thị ý nghĩa. Các khái niệm tương tự nhau sẽ cho ra các mẫu số tương tự. Ví dụ, vocation, nghỉ lễ, và holiday, ngày nghỉ, sẽ có các vector gần nhau về mặt toán học. Đối với TechCorp, điều này có nghĩa là chúng ta có thể tìm các tài liệu liên quan dựa trên ý nghĩa mà người dùng muốn tìm, chứ không chỉ dựa vào chính xác từ mà họ đã sử dụng. Khi một nhân viên hỏi, tôi có thể mặc quần jean đi làm không? Hệ thống của chúng ta sẽ tìm thấy chính sách về trang phục, dress code, ngay cả khi chính sách đó không đề cập cụ thể đến từ jean. Khi đã hiểu cách LLM và embeddings hoạt động, chúng ta sẽ cần một hệ thống để kết nối mọi thứ lại với nhau. Trong trường hợp của chúng ta, TechCorp cần một chatbot nơi khách hàng có thể đặt câu hỏi về chính sách công ty, thông tin sản phẩm và các vấn đề hỗ trợ. Chatbot này cần ghi nhớ lịch sử cuộc trò chuyện, truy cập cơ sở kiến thức của công ty và xử lý các tương tác đa bước phức tạp. Bản năng đầu tiên của bạn có thể là sử dụng SDK của OpenAI để xây dựng một giao diện trò chuyện nhanh, nhưng bạn sẽ nhanh chóng nhận ra rằng có rất nhiều phần còn thiếu, chẳng hạn như lưu trữ tin nhắn trò chuyện, duy trì bối cảnh cuộc trò chuyện, kết nối với cơ sở kiến thức nội bộ của TechCorp, và khả năng công ty có thể chuyển từ OpenAI sang Anthropic hoặc Google trong tương lai. Và giờ đây, cái tưởng chừng là một dự án đơn giản lại trở thành một công việc khổng lồ. Mặc dù bạn có thể tự viết mã để kết nối các thành phần này, nhưng đã có một lớp trụ tượng, abstraction layer, được thiết lập rất tốt tên là LangChain. LangChain là một lớp trụ tượng giúp bạn xây dựng các AI agent với lượng mã tối thiểu. Nó giải quyết tất cả những vấn đề đó bằng cách sử dụng các thành phần có sẵn và giao diện chuẩn hóa. Nhưng trước tiên, hãy cùng tìm hiểu sự khác biệt quan trọng giữa một LLM và một agent. Khi bạn sử dụng trực tiếp các mô hình ngôn ngữ lớn như GPT, Colao và Gemini, bạn đang dùng chúng như một bộ não tinh, chỉ có thể trả lời câu hỏi dựa trên dữ liệu huấn luyện của chúng. Ngược lại, một agent có khả năng tự chủ, bổ nhớ và các công cụ để thực hiện bất kỳ tác vụ nào mà nó cho là cần thiết để hoàn thành yêu cầu của bạn. Đối với kịch bản hỗ trợ khách hàng của TechCorp, hãy hình dung một khách hàng hỏi, chính sách hoàn tiến sản phẩm bị hư hỏng của công ty là gì? Một agent sẽ tự động xác định cách nó nên trả lời yêu cầu đó một cách độc lập, thay vì phần mềm truyền thống yêu cầu các câu lệnh điều kiện để xác định cách một chương trình nên được thực thi. LangChain đi kèm với các thành phần có sẵn phong phú, giúp xử lý phần lớn công việc nặng nhọc cho chatbot của TechCorp. Các mô hình chất của LangChain cung cấp quyền truy cập trực tiếp vào các nhà cung cấp LLM. Thay vì viết code tích hợp API tùy chỉnh, bạn có thể thiết lập OpenAI với cú pháp model GPT-3 trong ngoặc vuông Turbo. Vì vậy, nếu yêu cầu thay đổi sang sử dụng Anthropic, bạn chỉ cần thay đổi một dòng duy nhất. LLM EAME Chat Anthropic Model Claude 3 Sonnet. Mô hình này cũng áp dụng cho mọi khả năng khác mà TechCorp cần. Quản lý bộ nhớ sử dụng Memory Saver để tự động lưu trữ và truy xuất lịch sử trò chuyện. Điều này có nghĩa là bạn không cần phải xây dựng lược độ cơ sở dữ liệu hay quản lý phiên làm việc của riêng mình. Tích hợp cơ sở dữ liệu vector hoạt động thông qua các giao diện chuẩn hóa. Dù bạn chọn Pinecone hay ChromaDB, LangChain đều cung cấp các API nhất quán. Chúng ta sẽ tìm hiểu cơ sở dữ liệu vector là gì trong các chương tiếp theo. Đối với embedding văn bản, LangChain sử dụng OpenAI Embeddings hoặc các thành phần tương tự để chuyển đổi tài liệu của TechCorp thành biểu diễn vector. Quy trình embedding trở thành một lệnh gọi hàm duy nhất, thay vì phải quản lý kết nối API và chuyển đổi dữ liệu thủ công. Cuối cùng, tích hợp công cụ DN Integration cho phép agent truy cập các hệ thống bên ngoài. Vì vậy, nếu bạn cần truy vấn cơ sở dữ liệu khách hàng của TechCorp, bạn chỉ cần tạo một công cụ mà agent có thể gọi khi nó xác định rằng cần thông tin cụ thể của khách hàng. Nếu không có LangChain, bạn sẽ cần phải tự xây dựng tất cả cơ sở hạ tầng này cho riêng mình. Quản lý API, ai cho nhiều nhà cung cấp LLM, cơ sở dữ liệu vector, SDK, các quy trình embedding, logic, tìm kiếm ngụ nghĩa, quản lý trạng thái, hệ thống bổ nhớ và định tuyển công cụ. Độ phức tạp sẽ tăng theo cấp số nhân. Thư viện thành phần của LangChain bao gồm các module như kết nối API với ChatAnthropic, các thao tác với cơ sở dữ liệu vector ChromaDB, OpenAI, embeddings để chuyển đổi văn bản sang vector, Memory Saver để quản lý lịch sử trò chuyện và định nghĩa công cụ tùy chỉnh cho việc tích hợp hệ thống bên ngoài. Agent sẽ điều phối các thành phần này dựa trên ngũ cảnh cuộc trò chuyện. Quay lại với TechCorp,
Tùy thuộc vào câu hỏi được đặt ra, agent sẽ sử dụng các công cụ đã cho như cơ sở dữ liệu vector, cũng như ngữ cảnh mà nó đã xây dựng từ bộ nhớ cuộc trò chuyện, và lỗi nhắc hệ thống System Prompt được viết trong lớp API để xử lý yêu cầu của bạn một cách tự chủ. Bạn có thể mở rộng khả năng của agent, vượt ra ngoài ví dụ này, bằng cách sử dụng các công cụ có sẵn khác mà LangChain cung cấp, như truy cập cơ sở dữ liệu tùy chỉnh, tìm kiếm web, truy cập hệ thống tệp cục bộ, và nhiều nữa. Khi đã tìm hiểu về các yếu tố khái niệm của LangChain, giờ chúng ta hãy xem nó hoạt động trên thực tế như thế nào. Chúng ta có thể xem qua bài lab này, được thiết kế đặc biệt để hướng dẫn cách sử dụng LangChain. Được rồi, bắt đầu với các bài lab nhé. Trong bài lab này, chúng ta sẽ khám phá cách thực hiện các lệnh gọi API, III đầu tiên của bạn. Mục tiêu ở đây là đưa bạn từ con số 0 đến việc có thể kết nối, gọi và hiểu các phản hồi từ API của OpenAI chỉ trong vài bước tiến bộ. Chúng ta bắt đầu bằng cách xác minh môi trường của chúng ta. Trong bước này, chúng ta được yêu cầu kích hoạt môi trường ảo, Virtual Environment, kiểm tra Python đã được cài đặt chưa, đảm bảo thư viện OpenAI có sẵn, và xác nhận rằng các khóa API của chúng ta đã được thiết lập. Điều này rất quan trọng, vì nếu không có nền tảng này, không có gì khác sẽ hoạt động. Khi quá trình xác minh chạy thành công, bài lab sẽ xác nhận rằng môi trường đã sẵn sàng. Tiếp theo, chúng ta sẽ dừng lại một chút để tìm hiểu về OpenAI. Đây là công ty đứng sau ChatGPT và các mô hình AI của họ, bao gồm GPT-4, GPT 4.1 mini và GPT 3.5. Bài giảng nhấn mạnh rằng chúng ta sẽ làm việc với thư viện OpenAI của Python, đóng vai trò kết nối giữa code của chúng ta và máy chủ OpenAI. Sau khi thiết lập ngữ cảnh này, chúng ta sẽ chuyển sang nhiệm vụ 1 chỉ trong nhiệm vụ này. Chúng ta sẽ mở một script Python và hoàn thành các dòng import còn thiếu. Cụ thể, chúng ta cần import thư viện OpenAI và thư viện OS. Sau khi hoàn thành các dòng này, chúng ta chạy script để đảm bảo các thư viện đã được cài đặt đúng cách và sẵn sàng sử dụng. Nếu mọi thứ chính xác, chương trình sẽ xác nhận rằng việc import đã thành công. Từ đây, chúng ta chuyển sang phần xác thực và thiết lập client. Tại đây, bài thực hành giải thích tầm quan trọng của API Client, API Key và Base URL. API Key hoạt động như một mật khẩu để nhận dạng chúng ta và cấp quyền truy cập, trong khi Base URL định nghĩa vị trí máy chủ nơi các yêu cầu được gửi đi. Điều này chuẩn bị cho chúng ta nhiệm vụ 2. Trong nhiệm vụ 2, chúng ta mở một script Python khác và được yêu cầu khởi tạo client bằng cách điền vào các biển môi trường chính xác. Điều này bao gồm việc đảm bảo chúng ta truyền OpenAI API Key và OpenAI API Base. Khi các giá trị này được điền đầy đủ, chúng ta chạy script để xác minh client đã được khởi tạo đúng cách. Nếu thực hiện đúng, script sẽ xác nhận kết nối đến máy chủ OpenAI. Sau khi thiết lập hoàn tất, chúng ta chuyển sang phần cốt lõi của bài thực hành, thực hiện gọi API. Trước khi đi sâu vào, chúng ta tìm hiểu về chất completion. Đây là API đàm thoại của OpenAI, nơi chúng ta gửi và nhắn tin nhắn giống như đang trò chuyện. Bài thực hành giải thích 3 vai trò trong một cuộc hội thoại: System, User và Assistant, cùng với định dạng yêu cầu trong Python. Điều đó đưa chúng ta đến nhiệm vụ 3. Tại đây, chúng ta mở script, bỏ comment các dòng định nghĩa model, vai trò và nội dung, sau đó cầu hình chúng, để AI tự giới thiệu. Khi chạy script, nếu mọi thứ chính xác, AI sẽ phản hồi bằng một lời giới thiệu. Đây là lần gọi trực tiếp đầu tiên đến model. Tiếp theo, chúng ta được hướng dẫn để hiểu cấu trúc của đối tượng phản hồi, Response Object. Bài thực hành phân tích đường dẫn phản hồi, chỉ ra cách chúng ta đi sâu vào Response, Choice Order, Message, Content, để trích xuất nội dung văn bản thực tế được trả về bởi AI. Mặc dù đối tượng phản hồi chứa các trường khác như thông tin sử dụng, usage, thống kê, statistics và dấu thời gian, timestamps, nhưng hầu hết thời gian chúng ta thực sự cần trường content. Điều này đưa chúng ta đến nhiệm vụ 4, nơi chúng ta được yêu cầu cập nhật script để trích xuất phản hồi của AI bằng đường dẫn chính xác. Chạy script ở đây xác nhận rằng chúng ta có thể thu thập và hiển thị thành công văn bản mà AI trả về. Sau khi đã nắm vững cách gọi API và trích xuất phản hồi, bài thực hành chuyển sang chủ đề token và chi phí. Chúng ta biết rằng token là các đoạn văn bản mà model sử dụng, và mỗi yêu cầu đều tiêu thụ token. Prompt token là những gì chúng ta gửi vào, completion token là những gì AI trả về, và tổng token là tổng của cả hai. Điều quan trọng là token đầu ra đặt hơn token đầu vào. Vì vậy, việc trình bày ngắn gọn có thể tiết kiệm chi phí. Cuối cùng, trong nhiệm vụ 5, chúng ta được yêu cầu trích xuất các giá trị sử dụng token, prompt, completion và tổng token từ phản hồi. Script đã được thiết lập để tính toán chi phí. Vì vậy, khi chúng ta hoàn thành việc trích xuất và chạy nó, chúng ta có thể thấy chính xác chi phí của lệnh gọi API là bao nhiêu. Bài thực hành kết thúc bằng lời chúc mừng. Đến thời điểm này, chúng ta đã xác minh môi trường, kết nối với OpenAI, thực hiện các lệnh gọi API thực tế, trích xuất phản hồi và tính toán chi phí. Điểm mấu chốt là ghi nhớ cách điều hướng đối tượng phản hồi bằng response.content. Một số điểm chi tiết hơn như khám phá các trường usage hoặc thử nghiệm với các model khác nhau được dành cho bạn tự tìm hiểu. Nhưng đến bây giờ, bạn nên có một nền tảng vững chắc để làm việc với API của AI và sẵn sàng cho những gì tiếp theo trong các bài thực hành sắp tới.
Được rồi, chúng ta hãy bắt đầu với các bài thực hành. Trong bài thực hành này, chúng ta sẽ tìm hiểu LangChain và cách nó giúp làm việc với nhiều nhà cung cấp AI dễ dàng và nhanh chóng hơn. Ý tưởng chính ở đây là, thay vì bị khóa vào SDK của một nhà cung cấp và phải viết lại code mỗi khi bạn chuyển đổi, LangChain cung cấp một giao diện duy nhất hoạt động ở mọi nơi. Với nó, bạn có thể chuyển từ OpenAI sang Gemini của Google hoặc Grok của XI chỉ bằng cách thay đổi một từ. Chúng ta bắt đầu xác minh môi trường. Trong bước này, chúng ta được yêu cầu chạy một script kiểm tra xem LangChain và các phần phụ thuộc đã được cài đặt chưa, xác thực API key và base URL của chúng ta, và xác nhận rằng chúng ta có quyền truy cập vào các nhà cung cấp model khác nhau. Khi kiểm tra này thành công, chúng ta đã sẵn sàng bắt đầu thử nghiệm. Bài kiểm tra đầu tiên so sánh cách tiếp cận SDK truyền thống của OpenAI với LangChain. Chúng ta phải viết 10 dòng code rườm rà trở lên khi để thực hiện một lệnh gọi API. Nếu muốn chuyển sang nhà cung cấp khác, chúng ta sẽ phải viết lại toàn bộ. Với LangChain, logic tương tự được rút gọn chỉ còn 3 dòng. Và việc chuyển đổi nhà cung cấp đơn giản như thay đổi tên model. Trong nhiệm vụ này, chúng ta được yêu cầu hoàn thành cả hai phiên bản trong một script và sau đó chạy chúng song song. Đây là lúc chúng ta thực sự thấy việc giảm 70% lượng code. Nhiệm vụ thứ hai minh họa khả năng hỗ trợ nhiều model. Tại đây, chúng ta được yêu cầu cấu hình 3 nhà cung cấp OpenAI GPT-4, Google Gemini và XI Grok. Tất cả đều có cùng class và cấu trúc. Sau khi cấu hình, chúng ta có thể chạy cùng một prompt qua tất cả các model này và so sánh phản hồi của chúng. Điều này đặc biệt mạnh mẽ khi bạn cần thực hiện kiếm thủ AB hoặc cân bằng chi phí, vì bạn có thể đánh giá nhiều model ngay lập tức mà không cần thay đổi cấu trúc code. Trong nhiệm vụ thứ ba, chúng ta được giới thiệu về các mẫu prompt templates. Thay vì viết các prompt riêng biệt, hardcode cho mỗi biến thể, chúng ta tạo một mẫu có thể tái sử dụng với các vị trí giữ cho placeholders. Sau đó, chúng ta có thể điện các biển một cách động, giống như fstring trong Python. Điều này loại bỏ nỗi ám ảnh khi phải duy trì hàng trăm file prompt hơi khác nhau. Sau khi hoàn thành mẫu, chúng ta kiểm tra nó với nhiều đầu vào để xem cùng một nhì cấu trúc tạo ra các phản hồi đa dạng. Nhiệm vụ thứ tư tiến thêm một bước nữa bằng cách giới thiệu các trình phân tích, đầu ra, output parsers. Thường thì phản hồi của AI chỉ là văn bản tự do, nhưng điều mà code của chúng ta thực sự cần là các đối tượng có cấu trúc. Tại đây, chúng ta được yêu cầu thêm các trình phân tích có thể chuyển đổi phản hồi thành danh sách list hoặc đối tượng JSON. Bằng cách này, thay vì xử lý các câu không có cấu trúc, chúng ta có thể truy cập trực tiếp các danh sách hoặc từ điển Python sạch mà ứng dụng của chúng ta có thể sử dụng. Cuối cùng, chúng ta đến nhiệm vụ 5, tập trung vào việc tạo chuỗi chain composition. LangChain cho phép chúng ta kết nối các thành phần với nhau bằng toán từ pipe. Giống như các pipe của Unicode, thay vì viết nhiều biển cho từng bước, tạo prompt, gửi đến model, nhận phản hồi và phân tích kết quả, chúng ta đơn giản là xâu chuỗi mọi thứ lại với nhau. Chỉ với một dòng, chúng ta có thể liên kết các prompt, model và parser, sau đó gọi chuỗi để nhận đầu ra có cấu trúc. Đây là một cách sạch sẽ và có khả năng mở rộng hơn rất nhiều để xây dựng các pipeline AI. Kết thúc bài thực hành này, chúng ta đã học được cách LangChain giảm thiểu code rườm rà, cho phép linh hoạt với nhiều model, tạo các mẫu có thể tái sử dụng, phân tích đầu ra có cấu trúc và kết nối mọi thứ lại với nhau bằng cách xâu chuỗi tinh tế. Một số chi tiết nhỏ hơn như thử nghiệm với các thiết lập parser phức tạp hơn, hoặc xâu chuỗi thêm các bước khác được dành cho bạn tự khám phá. Bây giờ, chúng ta đến với một kỹ thuật, nhưng không phải kỹ thuật theo nghĩa xây dựng ứng dụng LangChain như chúng ta vừa làm. Không, chúng ta đang nói về một kỹ thuật liên quan đến cách bạn gửi prompt đến agent mà chúng ta vừa xây dựng. Nói cách khác, đó là kỹ thuật prompt engineering. Khi bạn gửi một prompt làm đầu vào chỗ trợ lý tài liệu AI của TechCorp mà chúng ta vừa xây dựng, chất lượng prompt của bạn ảnh hưởng trực tiếp đến chất lượng phản hồi bạn nhận được. Mặc dù các agent AI chắc chắn có thể xử lý nhiều loại prompt, nhưng việc hiểu các kỹ thuật prompt giúp bạn giao tiếp hiệu quả hơn với hệ thống TechCorp. Ví dụ, nếu bạn prompt agent về câu hỏi này, chính sách là gì? Nó có thể đưa ra rất nhiều chi tiết không liên quan. Việc gửi một prompt cụ thể hơn như chính sách làm việc từ xa của công ty cho nhân viên quốc tế là gì, sẽ dẫn đến kết quả chính xác hơn từ agent. Và điều tương tự cũng áp dụng cho việc định nghĩa vai trò khi bạn mô tả vai trò của agent. Ví dụ, bạn có thể mô tả chi tiết một prompt như bạn là một chuyên gia hỗ trợ khách hàng công nghệ. Khi được hỏi về chính sách của công ty, bạn luôn phải trả lời bằng các gạch đầu dòng để dễ đọc hơn. Như bạn thấy, khả năng kiểm soát hành vi của agent có thể được hưởng lợi trực tiếp từ một prompt được viết tốt. Loại kỹ thuật này được gọi là kỹ thuật prompt engineering, và có nhiều kỹ thuật prompt như Zero Shot, One Shot, Few Shot và Chain of Thought đều có trường hợp sử dụng riêng cho từng nhiệm vụ. Ví dụ, Zero Shot Prompting có nghĩa là chúng ta yêu cầu AI thực hiện một nhiệm vụ mà không cung cấp bất kỳ ví dụ nào. Vì vậy, nếu bạn gửi một prompt, viết chính sách bảo mật dữ liệu cho khách hàng châu Âu của chúng tôi,
Về cơ bản, bạn đang hoàn toàn dựa vào cơ sở kiến thức hiện có của AI để viết tài liệu chính sách dữ liệu. Vì trong prompt, chúng ta không đưa ra bất kỳ ví dụ nào về chúng. One shot và few shot prompting tương tự như zero shot, nhưng trong trường hợp này, chúng ta cung cấp các ví dụ về cách agent nên phản hồi trực tiếp trong prompt. Ví dụ, bạn có thể nói, đây là cách chúng tôi định dạng tài liệu chính sách của mình. Bây giờ hãy viết một chính sách bảo mật dữ liệu theo cấu trúc tương tự vì bạn đã cung cấp một mẫu. AI sẽ tuân theo các định dạng và tùy chọn kiểu của bạn một cách nhất quán hơn. Ngược lại, few shot learning là hành động học hỏi từ phía LLM, nơi mà ngay cả khi LLM có thể chưa thấy dữ liệu huấn luyện chính xác để xử lý yêu cầu độc đáo của bạn, nó vẫn có khả năng thể hiện khả năng đáp ứng yêu cầu của bạn từ các ví dụ tương tự đã cung cấp. Và cuối cùng, Chain of Thought Prompting là một kiểu prompt mà bạn cung cấp cho model một chuỗi các bước để suy nghĩ cách giải quyết các vấn đề cụ thể. Ví dụ, thay vì prompt agent AI với sửa chính sách lưu giữ dữ liệu của chúng ta, bạn có thể sử dụng Chain of Thought Prompting để nói, đây là cách bạn sửa chính sách lưu giữ dữ liệu, xem xét các yêu cầu GDPR hiện hành về thời gian lưu giữ dữ liệu, sau đó phân tích chính sách hiện có của chúng ta để tìm các lỗ hổng cụ thể, sau đó nghiên cứu các phương pháp hay nhất trong ngành cho các công ty tương tự, và cuối cùng, phác thảo các khuyến nghị cụ thể trong các bước triển khai. Bây giờ, hãy sửa chính sách khách hàng của chúng ta. Như bạn có thể thấy, việc cung cấp cách LL, em nên phân tích một yêu cầu cụ thể về cách sửa chính sách lưu giữ dữ liệu sẽ đưa ra một bản thiết kế chính xác. Về cách LL, em nên tiếp tục và sửa chính sách khách hàng. Trong trường hợp này, chúng ta không nói rõ cho agent biết cách sửa chính sách đó, nhưng nó cung cấp các bước lý luận để model sửa chữa. Tương ứng. Vì vậy, trong bài thực hành này, chúng ta sẽ nắm vững kỹ thuật prompt engineering bằng cách sử dụng LangChain. Vấn đề chính được giải quyết ở đây là AI đôi khi có thể đưa ra các phản hồi mơ hồ, hoặc không nhất quán, hoặc không tuân thủ hướng dẫn đúng cách. Giải pháp là sử dụng các kỹ thuật prompt có cấu trúc Zero Shot, One Shot, Few Shot và Chain of Thought. Mỗi kỹ thuật này kiểm soát hành vi của AI theo một cách khác. Chúng ta sẽ bắt đầu bằng việc kiểm tra môi trường. Kịch bản được cung cấp sẽ kiểm tra xem LangChain và các tích hợp OpenAI đã được cài đặt chưa, xác nhận API IP và base URL đã được thiết lập, đồng thời đảm bảo các tiện ích tạo prompt mẫu có sẵn. Khi quá trình kiểm tra này hoàn tất, chúng ta có thể chuyển sang các tác vụ. Tác vụ đầu tiên giới thiệu về kỹ thuật Zero Shot Prompting. Trong bài tập này, chúng ta sẽ được yêu cầu so sánh kết quả khi đưa ra một hướng dẫn mơ hồ với khi viết một prompt rất cụ thể. Ví dụ, chỉ cần yêu cầu AI viết một chính sách sẽ cho ra một bài luận dài dòng, chung. Nhưng khi chúng ta chỉ định viết một chính sách bảo mật GDPR dài 200 từ cho khách hàng châu Âu, với thời gian lưu trữ 30 ngày, phản hồi sẽ tập trung, hữu ích và tuân thủ đúng các ràng buộc. Điều này cho thấy sự cụ thể quan trọng như thế nào trong các prompt Zero Shot. Tác vụ thứ hai chuyển sang One Shot Prompting. Ở đây, chúng ta cung cấp một ví dụ để AI làm theo, giống như trình bày một mẫu duy nhất. Chẳng hạn, nếu chúng ta đưa cho AI một ví dụ chính sách hoàn tiền với 5 phần có cấu trúc rõ ràng, sau đó chúng ta có thể yêu cầu nó tạo ra một chính sách làm việc từ xa và nó sẽ sao chép cùng một phong cách và cấu trúc. Điều này cho thấy một ví dụ có thể định hình tông giống và đảm bảo sự nhất quán cho nhiều kết quả đậu ra. Tiếp theo, ở tác vụ 3, chúng ta mở rộng điều này với Few Shot Prompting. Thay vì một ví dụ, chúng ta cung cấp nhiều ví dụ để AI không chỉ học được định dạng, mà còn cả tông giống, các mẫu và phong cách. Chẳng hạn, đưa ra 3 ví dụ về các câu trả lời hỗ trợ khách hàng. Đầy cảm thông sẽ dạy cho mô hình cách xử lý các vấn đề hỗ trợ khách hàng một cách nhất quán. Một khi các ví dụ đã được thiết lập, AI có thể tạo ra các phản hồi mới theo cùng tông giống và cấu trúc. Điều này đặc biệt hữu ích cho các trường hợp sử dụng như dịch vụ khách hàng. Ở tác vụ 4, chúng ta được giới thiệu về kỹ thuật Chain of Thought Prompting. Kỹ thuật này khuyến khích AI thể hiện quá trình lập luận từng bước một. Thay vì một câu trả lời mơ hồ, một dòng duy nhất, AI sẽ chia vấn đề thành các bước và giải quyết một cách có hệ thống. Điều này dẫn đến các kết quả đậu ra rõ ràng, đáng tin cậy và chính xác hơn, đặc biệt đối với các tác vụ lập luận phức tạp. Cuối cùng, tác vụ 5 tổng hợp tất cả các kỹ thuật này lại để so sánh trực tiếp. Chúng ta chạy cùng một vấn đề qua các prompt Zero Shot, One Shot, Few Shot và Chain of Thought để xem sự khác biệt. Mỗi cách tiếp cận đều có điểm mạnh riêng. Zero Shot thì nhanh gọn, One Shot đảm bảo định dạng, Few Shot củng cố tông giống và sự nhất quán, còn Chain of Thought thì xuất sắc trong việc lập luận chi tiết. Kết quả cho thấy việc chọn đúng kỹ thuật có thể cải thiện đáng kể. Kết quả tùy thuộc vào tác vụ. Đến cuối bài thực hành này, chúng ta không chỉ học được từng phương pháp prompt là gì, mà còn thấy chúng hoạt động trong thực tế. Bài học chính là kỹ thuật phù hợp có thể làm cho các prompt của bạn hiệu quả hơn gấp 10 lần. Một số bài tập này được để lại để bạn tự khám phá và tinh chỉnh.
Nhưng giờ đây bạn đã có nền tảng để quyết định xem bạn cần tốc độ, cấu trúc, phong cách hay khả năng lập luận trong các phản hồi từ AI của mình. Phần trình bày này kết thúc tại đây. Và với những kiến thức này, bạn đã sẵn sàng chuyển sang bài thực hành tiếp theo về cơ sở dữ liệu vector và tìm kiếm ngụ nghĩa. Hãy cùng tóm tắt nhanh những gì chúng ta vừa xây dựng. Chúng ta đã tìm hiểu LLM là gì và cách LLM sử dụng những gì có trong cửa sổ ngũ cảnh, context window. Sau khi tìm hiểu về LLM, chúng ta muốn giải quyết yêu cầu kinh doanh của TechCorp là tìm kiếm 500 GB dữ liệu. Để làm được điều đó, chúng ta đã xác định rằng embedding là một cách tốt để tìm kiếm trong một bộ tài liệu khổng lồ. Sau đó, chúng ta đã tìm hiểu về LangChain và các chức năng của nó. Đó là, chúng cho phép chúng ta dễ dàng xây dựng các ứng dụng dựa trên AI tổng quát, Generative AI, như chatbot của TechCorp. Vậy thì, bây giờ chúng ta đã có ứng dụng LangChain, chúng ta cần có khả năng tìm kiếm qua những bộ tài liệu lớn này. Giả sử trong 500 GB tài liệu đó, công ty của bạn có một tài liệu gọi là sổ tay nhân viên, Employee Handbook, bao gồm các chính sách như nghỉ phép, quy định trang phục và sử dụng thiết bị. Nhân viên có thể hỏi những thuật ngữ như chính sách nghỉ phép, vacation policy, nhưng lại bỏ qua hướng dẫn về thời gian nghỉ, time off guidelines. Mặc dù đây là những câu hỏi phổ biến mà mọi người thường hỏi, nhưng việc xây dựng một cơ sở dữ liệu xoay quanh yêu cầu này có thể phức tạp. Trong một cách tiếp cận thông thường, nơi dữ liệu được lưu trữ trong một cơ sở dữ liệu có cấu trúc như SQL, bạn thường cần thực hiện một số tìm kiếm tương tự như select all from documents content like vocation or vocation policy với ký tự đại diện trước và sau để tìm kiếm chi tiết về các câu hỏi liên quan đến ngày lễ. Để mở rộng tập kết quả của mình, bạn có thể tăng phạm vi bằng cách thêm VR hoặc VRP. Tuy nhiên, nhược điểm của cách tiếp cận này là nó đặt gánh nặng lên người tìm kiếm dữ liệu, phải định dạng từ khóa tìm kiếm một cách chính xác. Nhưng sẽ thế nào nếu có một cách khác để lưu trữ dữ liệu? Sẽ ra sao nếu thay vì lưu trữ chúng theo giá trị, chúng ta lưu trữ ý nghĩa của các từ đó? Bằng cách này, khi bạn tìm kiếm cơ sở dữ liệu, bằng cách gửi chính câu hỏi, tôi có thể yêu cầu nghỉ vào ngày lễ không? Dựa trên ý nghĩa của các từ đó, có trong câu hỏi, cơ sở dữ liệu chi trả về dữ liệu liên quan. Đây chính là tinh thần mà cơ sở dữ liệu vector cố gắng giải quyết. Lưu trữ dữ liệu bằng cách embedding. Về cơ bản, thay vì tìm kiếm theo giá trị, chúng ta giờ đây có thể tìm kiếm theo ý nghĩa. Các triển khai phổ biến của cơ sở dữ liệu vector bao gồm Pinecone và Chroma. Các nền tảng này được thiết kế để xử lý embedding ở quy mô lớn và cung cấp khả năng truy xuất hiệu quả dựa trên sự tương đồng ngụ nghĩa. Chúng cũng rất phù hợp cho các trường hợp sử dụng để tạo mẫu nhanh chóng. Mặc dù về mặt khái niệm điều này có vẻ đơn giản, nhưng lại có một chút chi phí phát sinh khi thiết lập. Và bạn có thể tự hỏi, liệu chúng ta có thể chỉ ném sổ tay nhân viên vào cơ sở dữ liệu như đã làm với cơ sở dữ liệu SQL không? Không, hẳn. Và đây là lý do. Với cơ sở dữ liệu SQL, gánh nặng đặt lên người dùng tìm kiếm để cấu trúc cơ sở dữ liệu. Nhưng với cơ sở dữ liệu vector, gánh nặng lại đặt lên bạn, người đang thiết lập cơ sở dữ liệu, vì bạn đang cố gắng làm cho việc tìm kiếm dữ liệu trở nên dễ dàng hơn cho người khác. Và bạn có thể hình dung tại sao một phương pháp như thế này lại trở nên cực kỳ phổ biến khi kết hợp với các mô hình ngôn ngữ lớn, LLM, trong AI, vì bạn không cần phải huấn luyện riêng về cách LLM, nên tìm kiếm cơ sở dữ liệu của bạn. Thay vào đó, LLM có thể tự do tìm kiếm dựa trên ý nghĩa và tự tin rằng cơ sở dữ liệu của bạn sẽ trả về dữ liệu liên quan mà nó cần. Vậy thì, hãy cùng khám phá một số khái niệm chính đằng sau việc thiết lập một cơ sở dữ liệu vector cơ bản. Chúng ta hãy bắt đầu với embedding. Embedding thực sự là khái niệm then chốt giúp phương tiện chuyển từ giá trị sang ý nghĩa. Trong SQL, chúng ta lưu trữ các giá trị chứa trong sổ tay nhân viên dưới dạng giá trị thô. Nhưng trong cơ sở dữ liệu vector, bạn cần thực hiện một số công việc bổ sung ngay từ đầu để chuyển đổi giá trị thành ý nghĩa ngụ nghĩa. Và những ý nghĩa này được lưu trữ trong cái gọi là embedding. Ví dụ, các từ holiday và vocation về mặt ngụ nghĩa nên chia sẻ một không gian tương tự vì ý nghĩa của những từ đó gần nhau. Vì vậy, trước khi câu nhân viên không được yêu cầu nghỉ phép vào các ngày lễ, trong tài liệu được thêm vào cơ sở dữ liệu, hệ thống sẽ chạy qua một mô hình embedding, và mô hình embedding đó sẽ chuyển đổi câu đó thành một vector dài, gồm các con số. Và khi bạn tìm kiếm cơ sở dữ liệu, bạn thực sự đang so sánh chính xác vector này. Bằng cách đó, khi sau này có người hỏi, tôi có thể đi nghỉ vào dịp lễ không? Mặc dù cách diễn đạt có hơi khác, cơ sở dữ liệu vẫn có thể đáp ứng yêu cầu. Và đây là sự thay đổi cơ bản. Thay vì tìm kiếm theo từ ngữ chính xác, chúng ta giờ đây tìm kiếm theo ý nghĩa. Một khái niệm quan trọng khác là tính chiều, dimensionality. Và bạn có thể tự hỏi, tại sao tôi phải bận tâm về tính chiều? Tôi không thể chỉ ném các từ vào embedding rồi lưu vào cơ sở dữ liệu sao? Có một khía cạnh khác trong embedding mà bạn cần suy nghĩ, đó là tính chiều. Thông thường, một từ không chỉ có một ý nghĩa để học hỏi. Ví dụ, từ vocation có thể có các ngữ nghĩa khác nhau tùy thuộc vào ngữ cảnh được sử dụng. Và việc nắm bắt tất cả những chi tiết phức tạp như tông giống, mức độ trắng trọng và các đặc điểm khác có thể mang lại sự phong phú cho những từ đó. Thông thường, các chiều mà chúng ta sử dụng ngày nay là 1536 chiều. Đây là sự kết hợp tốt giữa việc không quá nặng về kích thước,
mà vẫn cung cấp đủ ngũ cảnh để cho phép tìm kiếm sâu hơn. Khi embedding đã được lưu trữ với số chiều phù hợp, có hai khía cạnh chính khác mà chúng ta cần xem xét khi làm việc với cơ sở dữ liệu vector. Và đó là khía cạnh truy xuất, nghĩa là bây giờ chúng ta đã lưu trữ ý nghĩa của các từ đó. Chúng ta phải gánh vác trách nhiệm về khía cạnh truy xuất của embedding. Vì chúng ta không thực hiện các tìm kiếm như đã làm trong SQL với truy vấn where, chúng ta cần đưa ra quyết định về điều gì sẽ được tính là một khớp, match, và mức độ khớp là bao nhiêu. Điều này được thực hiện bằng cách xem xét điểm số, scoring, và sự chống lẫn khỏi, chunk overlap. Và nếu đến thời điểm này bạn đang tự hỏi, điều này có vẻ như cần rất nhiều tinh trình chỉ để sử dụng cơ sở dữ liệu vector. Và đó là sự đánh đổi nghiêm túc mà bạn nên cân nhắc khi sử dụng cơ sở dữ liệu vector. Đó là mặc dù một cơ sở dữ liệu vector được thiết lập đúng cách giúp việc tìm kiếm linh hoạt hơn rất nhiều, nhưng việc cấu hình cơ sở dữ liệu vector đúng cách thường làm tăng thêm độ phức tạp ban đầu. Vì vậy, với suy nghĩ đó, điểm số là một ngưỡng bạt đất để xác định mức độ tương đồng của kết quả cần phải đạt được để được coi là một khớp hợp lệ. Ví dụ, từ Florida có thể có một số điểm tương đồng với từ vacation, kỳ nghỉ, vì đây thường là nơi mọi người đi nghỉ mát. Nhưng việc hỏi câu, tôi có thể mang laptop công ty đến Florida không? Rất khác so với công ty tôi có cho phép nghỉ phép ở Florida không? Vì một câu hỏi về chính sách trong phạm vi quyền hạn của IT, và câu kia là về chính sách nghỉ phép. Do đó, việc thiết lập ngưỡng điểm số dựa trên câu hỏi có thể giúp bạn giới hạn những điểm tương đồng thấp không được tính là một khớp. Được rồi, còn một khía cạnh cuối cùng là sự chống lẫn khỏi, chunk overlap. Trong SQL, chúng ta quen với việc lưu trữ dữ liệu từng hàng một, nhưng trong cơ sở dữ liệu vector, mọi thứ trông hơi khác một chút. Khi chúng ta lưu trữ các giá trị trong cơ sở dữ liệu vector, chúng thường được chia thành các khối, chunk, khi đưa vào cơ sở dữ liệu. Vì vậy, khi chúng ta chia toàn bộ sổ tay nhân viên thành các khối, có thể ý nghĩa cũng bị chia nhỏ theo. Đó là lý do tại sao chúng ta cho phép sự chống lẫn khỏi để ngu cảnh tràn sang, tạo đủ khoảng trống cho việc tìm kiếm hoạt động chính xác. Trong ứng dụng này, chúng ta sẽ xây dựng một công cụ tìm kiếm ngũ nghĩa từng bước một. Câu chuyện bắt đầu với TechDoc Inc., nơi người dùng tìm kiếm tài liệu 10.000 lần mỗi ngày. Nhưng mà hơn một nửa số tìm kiếm đó thất bại. Tại sao? Vì tìm kiếm từ khóa truyền thống không thể kết nối, đặt lại mật khẩu với quá trình khôi phục mật khẩu. Nhiệm vụ của chúng ta là khắc phục điều đó bằng cách xây dựng một hệ thống tìm kiếm hiểu ý nghĩa, chứ không chỉ các từ. Chúng ta bắt đầu với việc thiết lập môi trường. Trong Camgin YouTube, trong bước này, chúng ta được yêu cầu cài đặt các thư viện giúp tìm kiếm vector trở nên khả thi, Sentence Transformer cho embedding, LangChain để điều phối, ChromaDB cho cơ sở dữ liệu vector, và một vài thư viện tiện ích như NumPy. Sau khi cài đặt, chúng ta sẽ xác minh thiết lập bằng một kịch bản được cung cấp. Nếu mọi thứ đều ổn, chúng ta sẵn sàng tiến hành. Tiếp theo, chúng ta dành chút thời gian để hiểu về embedding. Đây là xương sống của tìm kiếm ngụ nghĩa. Thay vì coi văn bản là các từ, embedding chuyển đổi văn bản thành các vector số. Các ý nghĩa tương tự sẽ nằm gần nhau trong không gian toán học này. Điều đó có nghĩa là quên mất khẩu trong khôi phục tài khoản trông rất khác nhau về mặt từ ngữ, nhưng gần như giống hệt nhau ở dạng vector. Đây chính là phép thuật cho phép công cụ tìm kiếm của chúng ta thành công khi tìm kiếm bằng từ khóa thất bại. Điều đó đưa chúng ta đến nhiệm vụ số 1, nơi chúng ta áp dụng embedding vào thực tế. Chúng ta mở script, khởi tạo mô hình mini-LM, mã hóa cả câu truy vấn và tài liệu, sau đó tính toán độ tương đồng bằng Cosine Similarity. Chạy script cho thấy cách tìm kiếm quên mất khẩu khớp chính xác với khôi phục mật khẩu, thể hiện khả năng hiểu ngụ nghĩa. Theo thời gian thực, sau khi hiểu về embedding, chúng ta chuyển sang kỹ thuật chia nhỏ tài liệu. Tài liệu lớn không thể được mã hóa cùng lúc, vì vậy chúng ta cần chia chúng thành các phần nhỏ hơn. Nhưng nếu cắt quá thô, chúng ta sẽ mất ngủ cảnh. Đó là lý do tại sao các đoạn trồng chéo là quan trọng. Chúng giữ nguyên ý nghĩa xuyên suốt các ranh giới. Ví dụ, đặt kích thước đoạn là 500 ký tự, với 100 ký tự trồng chéo có thể cải thiện độ chính xác thì truy xuất lên gần 40%. LangChain giúp chúng ta thực hiện điều này một cách thông minh. Ở nhiệm vụ số 2, chúng ta sẽ thực hành bằng cách chỉnh sửa một script để nhập bộ chia văn bản ký tự đề quy của LangChain và thiết lập các tham số chia nhỏ. Chạy script xác nhận rằng tài liệu của chúng ta đã được chia thành các phần trống chéo, sẵn sàng để lưu trữ. Khái niệm tiếp theo chúng ta tìm hiểu là kho vector. Bản thân các embedding chỉ là những con số. Chúng ta cần một hệ thống để lưu trữ và tìm kiếm chúng một cách hiệu quả. Đó là lúc Chroma phát huy tác dụng. Đây là một cơ sở dữ liệu vector sẵn sàng cho sản xuất, có thể xử lý hàng triệu embedding, thực hiện tìm kiếm độ tương đồng trong vài miligiây và hỗ trợ lọc siêu dữ liệu. Ở nhiệm vụ số 3, chúng ta được yêu cầu tạo một kho vector bằng cách sử dụng ChromaDB. Chúng ta nhập các lớp cần thiết, cấu hình mô hình embedding và sau đó chạy script. Sau khi xác nhận, chúng ta có một kho vector hoạt động có thể chấp nhận tài liệu và truy xuất chúng theo ngụ nghĩa. Cuối cùng, chúng ta kết hợp mọi thứ lại với tìm kiếm ngụ nghĩa. Tại đây, chúng ta triển khai toàn bộ quy trình, chuyển đổi câu truy vấn của người dùng thành một embedding, tìm kiếm trong kho Chroma, truy xuất các đoạn tài liệu liên quan nhất và trả về cho người dùng. Ví dụ, một truy vấn như
Chính sách làm việc tại nhà giờ đây sẽ hiển thị chính xác các hướng dẫn về làm việc từ xa. Ở nhiệm vụ số 4, chúng ta cầu hình truy vấn, đặt số lượng kết quả hàng đầu sẽ trả về và thiết lập ngưỡng cho điểm số tương đồng. Chạy script, xác thực toàn diện công cụ tìm kiếm của chúng ta. Bài thực hành kết thúc với phần tóm tắt. Chúng ta bắt đầu với một hệ thống tìm kiếm từ khóa bị lỗi, nơi 60% lượt tìm kiếm thất bại. Trên hành trình này, chúng ta đã học về embedding, chia nhỏ tài liệu thông minh, phô vector và tìm kiếm đủ nghĩa. Đến cuối cùng, chúng ta đã xây dựng một công cụ tìm kiếm sẵn sàng cho sản xuất, với tỷ lệ thành công 95%. Một số thử nghiệm nâng cao hơn, như điều chỉnh kích thước đoạn, kiểm tra các mô hình embedding khác nhau, hoặc thêm bộ lọc siêu dữ liệu, được dành cho bạn từ khám phá. Vậy liệu có thể thay vì tìm kiếm qua toàn bộ 500 GB tài liệu, trợ lý AI có thể đưa chúng vào cửa sổ ngũ canh của mình và tạo ra kết quả không? Đây được gọi là RAG hay Retrieval Augmented Generation. Tạo sinh có tăng cường truy xuất. Giả sử, công ty bạn sử dụng trợ lý AI để hỏi câu hỏi này: chính sách làm việc từ xa cho nhân viên quốc tế của chúng ta là gì? Để hiểu cách RAG hoạt động, chúng ta cần chia nó thành 3 bước đơn giản: truy xuất, tăng cường và tạo sinh. Bắt đầu với truy xuất, giống như cách chúng ta chuyển đổi tài liệu thành các embedding vector để lưu trữ chúng trong cơ sở dữ liệu. Chúng ta thực hiện chính xác bước tương tự cho câu hỏi có nội dung: chính sách làm việc từ xa cho nhân viên quốc tế của chúng ta là gì? Khi embedding từ cho câu hỏi này được tạo ra, embedding của câu hỏi đó được so sánh với các embedding của tài liệu. Loại tìm kiếm này được gọi là tìm kiếm ngũ nghĩa, nơi thay vì tìm kiếm bằng các từ khóa tinh để tìm nội dung liên quan, ý nghĩa và ngữ cảnh của truy vấn được sử dụng để khớp với tập dữ liệu hiện có. Chuyển sang phần tăng cường trong RAG, nó đề cập đến quy trình mà dữ liệu được truy xuất sẽ được đưa vào lời nhạc trong thời gian chạy. Và bạn có thể nghĩ, tại sao điều này lại đặc biệt đến vậy? Thông thường, trợ lý AI dựa vào những gì chúng đã học trong quá trình tiến huấn luyện. Đây là kiến thức tỉnh có thể trở nên lỗi thời. Thay vào đó, mục tiêu của chúng ta ở đây là có một trợ lý AI dựa vào thông tin cập nhật được lưu trữ trong cơ sở dữ liệu vector. Trong trường hợp của RAG, kết quả tìm kiếm ngụ nghĩa sẽ được thêm vào lời nhắc, về cơ bản đóng vai trò như một kiến thức tăng cường. Vì vậy, đối với công ty bạn, trợ lý AI được cung cấp thông tin chi tiết từ các tài liệu của công ty. Những tài liệu này là dữ liệu thực, cập nhật và riêng tư. Và tất cả điều này có thể xảy ra mà không cần tinh chỉnh hoặc sửa đổi mô hình ngôn ngữ lớn với dữ liệu tùy chỉnh. Bước cuối cùng của RAG là tạo sinh. Đây là bước mà trợ lý AI tạo ra phản hồi dựa trên dữ liệu liên quan về mặt ngũ nghĩa, được truy xuất từ cơ sở dữ liệu vector. Vì vậy, với lời nhạc ban đầu hỏi, chính sách làm việc từ xa cho nhân viên quốc tế của chúng ta là gì? Trợ lý AI giờ đây sẽ thể hiện sự hiểu biết về cơ sở tri thức của công ty bạn bằng cách sử dụng các tài liệu liên quan đến làm việc từ xa và chính sách. Và vì lời nhạc ban đầu chỉ định tiêu chí là nhân viên quốc tế, bước tạo sinh sẽ sử dụng khả năng lập luận của mình để xử lý dữ liệu được cung cấp, nhằm trả lời câu hỏi một cách tốt nhất. RAG là một hệ thống rất mạnh mẽ, có thể ngay lập tức cải thiện chiều sâu kiến thức, vượt ra ngoài dữ liệu huấn luyện của nó. Nhưng giống như bất kỳ hệ thống nào khác, việc tìm hiểu cách điều chỉnh là một kỹ năng cần học để đạt được kết quả tốt nhất. Thiết lập một hệ thống RAG sẽ khác nhau giữa các hệ thống, bởi vì nó phụ thuộc rất nhiều vào tập dữ liệu bạn đang cố gắng lưu trữ. Ví dụ, các tài liệu pháp lý sẽ yêu cầu các chiến lược chia nhỏ khác với tài liệu bằng ghi cuộc gọi hỗ trợ khách hàng. Điều này là do các tài liệu pháp lý thường có những đoạn văn dài, có cấu trúc cần được bảo toàn nguyên vẹn. Trong khi đó, bằng ghi hội thoại có thể ổn với việc chia nhỏ cấp độ câu với độ trống chéo cao để giữ ngũ cảnh. Trong bài thực hành này, chúng ta sẽ nâng cấp hệ thống tìm kiếm ngũ nghĩa bằng cách thêm khả năng tạo sinh bằng AI. Cho đến nay, chúng ta đã có thể tìm thấy các tài liệu liên quan với độ chính xác cao. Ví dụ, khớp chính sách làm việc từ xa khi ai đó tìm kiếm làm việc tại nhà, nhưng giám đốc điều hành muốn nhiều hơn thế. Thay vì truy xuất một tài liệu, hệ thống thực sự phải trả lời trực tiếp câu hỏi của người dùng. Chẳng hạn như, bạn có thể làm việc 3 ngày tại nhà, chứ không chỉ hiển thị một tệp PDF. Chúng ta bắt đầu thiết lập môi trường. Trong bước này, chúng ta được yêu cầu kích hoạt môi trường Python và cài đặt các thư viện chính, bao gồm ChromaDB để lưu trữ vector, Sentence Transformers cho các embedding trong LangChain với tích hợp cho OpenAI và Hugging Face. Sau khi cài đặt, chúng ta xác minh mọi thứ bằng cách sử dụng script được cung cấp để đảm bảo khung RAG đã sẵn sàng. Tiếp theo, chúng ta chuyển sang nhiệm vụ số 1, thiết lập kho vector. Tại đây, chúng ta khởi tạo một client ChromaDB, tạo bộ sưu tập của chúng ta tên là TechCorpRAG và cấu hình mô hình embedding là Omni6Vital. Đây là nơi chúng ta có hệ thống bổ nhớ của mình, một nơi mà tất cả tài liệu của công ty chúng ta sẽ được lưu trữ dưới dạng vector, để chúng ta có thể tìm kiếm chúng theo ngũ nghĩa. Trong nhiệm vụ số 2,
trọng tâm chuyển sang xử lý tài liệu và chia nhỏ. Không giống như bài thực hành trước, nơi chúng ta chia văn bản thành các đoạn ký tự có kích thước cố định. Ở đây chúng ta nâng cấp lên chia nhỏ theo đoạn văn với các đoan chống chéo thông minh. Mục tiêu là giữ nguyên ý nghĩa để mỗi đoạn chứa các ý tưởng hoàn chỉnh. Điều này rất quan trọng đối với Reggie, bởi vì khi AI tạo ra câu trả lời, chất lượng phụ thuộc vào việc có các đoạn ngữ cảnh mạch lạc. Từ đó, chúng ta chuyển sang nhiệm vụ số 3. Tích hợp LLM. Đây là nơi chúng ta kết nối mô hình OpenAI GPT 4.1 mini, khóa API và Base đã được cấu hình sẵn cho chúng ta. Chúng ta chỉ cần đặt các tham số tạo sinh như temperature, max tokens và giá trị top P. Sau khi tích hợp, chúng ta có thể kiểm tra khả năng tạo văn bản đơn giản trước khi thêm các bước truy xuất và tăng cường. Nhiệm vụ số bọn giới thiệu kỹ thuật prompt engineering cho Reggie. Chúng ta được yêu cầu xây dựng một mẫu lời nhạc có cấu trúc luôn đảm bảo ngũ cảnh được đưa vào. Lời nhạc hệ thống làm rõ rằng câu trả lời chỉ được lấy từ các tài liệu đã truy xuất. Nếu thông tin không có trong ngũ cảnh, AI phải trả lời. Tôi không có thông tin đó trong các tài liệu được cung cấp. Điều này giúp câu trả lời của chúng ta dựa trên thực tế và ngăn ngừa ảo giác. Cuối cùng, chúng ta đến nhiệm vụ số 5, quy trình Reggie hoàn chỉnh. Tại đây, chúng ta kết nối mọi thứ lại với nhau. Quy trình là nhúng truy vấn của người dùng, tìm kiếm trong Chroma, truy xuất 3 đoạn hàng đầu, xây dựng một lời nhạc có nhận biết ngũ cảnh và tạo ra câu trả lời bằng LLM. Điểm nhấn cuối cùng là ghi công nguồn. Mỗi câu trả lời đều trở về tài liệu mà nó được lấy từ đó. Điều này biến hệ thống thành một công cụ hội end đáp hoàn chỉnh, sẵn sàng cho sản xuất. Cuối cùng, chúng ta ăn mừng việc nắm vững Reggie. Từ một tìm kiếm tài liệu đơn giản, nó đã phát triển thành một hệ thống mạnh mẽ có khả năng truy xuất, tăng cường và tạo ra câu trả lời. Đây là kiến trúc tương tự đang cung cấp sức mạnh cho các công cụ như ChatGPT, Colab và DJ Mini. Một số phận như thử nghiệm các chiến lược chia nhỏ khác nhau, tinh chỉnh lời nhắc, được dành cho bạn tự khám phá. Nhưng đến bây giờ, bạn đã xây dựng một hệ thống RAI hoàn chỉnh có thể trả lời câu hỏi với ngũ cảnh, độ chính xác và sự tự tin. Sau khi đã tìm hiểu các yếu tố khái niệm của Reggie, hãy cùng xem nó trông như thế nào ở cấp độ thực tế. Để hiểu rõ hơn, chúng ta có thể xem qua bài thực hành này, được thiết kế đặc biệt để hướng dẫn cách sử dụng Reggie. Chúng ta đã tìm hiểu các khái niệm cơ bản về ứng dụng trò chuyện đơn giản, cho phép chúng ta trò chuyện với tài liệu bằng cách sử dụng cơ sở dữ liệu vector và Raragi. Hầu hết các trường hợp kinh doanh trong thế giới thực có thể phức tạp hơn một chút. Ví dụ, trong trường hợp của TechCorp, yêu cầu kinh doanh có thể mở rộng sang các yêu cầu phức tạp hơn, như khả năng kết nối tác nhân với hệ thống quản lý nguồn nhân lực để lấy tài liệu nhân viên, đối chiếu và đưa ra phản hồi cá nhân hóa. Tuy nhiên, LangChain có những hạn chế. Khi các yêu cầu kinh doanh trở nên phức tạp hơn, chẳng hạn như quy trình nhiều bước, quy trình làm việc, phân nhánh có điều kiện, hoặc các quy trình lặp lại, bạn cần một thứ gì đó tinh vi hơn để điều phối tốt hơn. Đó là lúc LangGraph trở nên cần thiết. LangGraph mở rộng LangChain để xử lý các quy trình làm việc nhiều bước phức tạp hơn, vượt ra ngoài các tương tác hồi đáp đơn giản. Ví dụ, nếu một khách hàng hỏi, tôi cần hiểu chính sách bảo mật dữ liệu của chúng ta dành cho khách hàng EU, vì chúng ta giả định rằng bên trong cơ sở dữ liệu 500 GB đó chứa các chi tiết về quy định cụ thể của EU. Chúng ta cần tạo một hệ thống có thể phân tích các chính sách bảo mật dữ liệu của TechCorp dành cho khách hàng EU, đảm bảo tuân thủ GDPR, các quy định địa phương và tiêu chuẩn của công ty. Trong khi đó, trong phát triển phần mềm truyền thống, bạn cần viết mã có thể tuần tự và có điều kiện gọi các phần khác nhau của mã để xử lý yêu cầu này. Với LangGraph, điều này trở thành một đồ thị, nơi mỗi nút xử lý một trách nhiệm cụ thể. Ví dụ, nút 1, tìm kiếm và thu thập tài liệu chính sách bảo mật. Nút 2, trích xuất và làm sạch nội dung tài liệu. Nút 3, đánh giá việc tuân thủ GDPR bằng phân tích LLM. Nút 4, đối chiếu các quy định pháp luật của EU tại địa phương. Và nút 5, xác định các thiếu sót trong tuân thủ và đưa ra khuyến nghị. Một nút Node là một đơn vị tính toán độc lập. Hãy nghĩ, nó như một hàm mà bạn có thể gọi. Khi tất cả các nút đã được tạo trong LangGraph, bạn sẽ cần kết nối chúng lại, và kết nối này được gọi là một cảnh, edge. Các cảnh trong LangGraph định nghĩa quy trình thực thi. Ví dụ, sau khi nút 1 thu thập tài liệu, cảnh sẽ chuyển hướng đến nút 2 để trích xuất nội dung. Và sau khi nút 3 đánh giá sự tuân thủ, một cảnh có điều kiện sẽ chuyển hướng đến nút bộn để phân tích bổ sung, hoặc chuyển thẳng đến nút 5 để tạo báo cáo. Một khái niệm cuối cùng cần ghi nhớ, ngoài các nút và cảnh, đó là trạng thái được chia sẻ giữa mỗi nút. Điều này có thể thực hiện được bằng cách sử dụng State Graph, biểu đồ trạng thái. Về cơ bản nó lưu trữ thông tin trong suốt toàn bộ quy trình làm việc. Ví dụ,
Một lớp trạng thái tuân thủ kiểu từ điển với các thuộc tính như topic, kiểu chuỗi, documents, danh sách chuỗi, current document, chuỗi tùy chọn, compliance score, số nguyên tùy chọn, gaps, danh sách chuỗi, và recommendation, danh sách chuỗi, có thể được sử dụng cho các nút. Chúng ta đã xác định trước đó, khi quy trình làm việc tiến triển, mỗi nút sẽ cập nhật các điển trạng thái liên quan. Nút 1 điền vào trường Documents, các tệp chính sách đã tìm thấy. Nút 2 xử lý từng tài liệu riêng lẻ và cập nhật trường Current Document. Nút 3 tính toán điểm tuân thủ. Nút 4 xác định các thiếu sót. Nút 5 tạo khuyến nghị, biểu đồ trạng thái. Phối hợp việc thực thi dựa trên quy trình đã cầu hình. Nếu nút 3 xác định điểm tuân thủ dưới 75%, cảnh có điều kiện sẽ chuyển hướng lại về nút 1 để thu thập thêm tài liệu. Nếu điểm số vượt quá 75%, quá trình thực thi sẽ chuyển sang nút 5 để tạo báo cáo cuối cùng. Như bạn thấy, điều này tạo ra các khả năng mạnh mẽ, các vòng lặp để phân tích, lặp đi lặp lại, phân nhánh có điều kiện dựa trên kết quả trung gian và trạng thái bền vững giúp duy trì ngũ cảnh xuyên suốt toàn bộ quy trình làm việc. Vì vậy, đối với trợ lý tuân thủ của TechCorp, LangGraph là một công cụ thiết yếu để tự động hóa quy trình làm việc. Được rồi, hãy bắt đầu với các bài thực hành. Trong bài thực hành này, chúng ta sẽ đi sâu vào LangGraph, một khung làm việc được thiết kế để xây dựng các quy trình AI có trạng thái, nhiều bước, không giống như các chuỗi đơn giản. LangGraph cho phép chúng ta kiểm soát cụ thể cách dữ liệu di chuyển, cho phép tạo ra logic phân nhánh, các vòng lặp và các điểm quyết định. Cuối cùng, chúng ta sẽ xây dựng một trợ lý nghiên cứu hoàn chỉnh có thể sử dụng, dụng nhiều công cụ một cách thông minh. Chúng ta bắt đầu với việc thiết lập môi trường. Trong phần thiết lập này, chúng ta sẽ kích hoạt môi trường ảo Python và cài đặt các thư viện cần thiết, LangGraph, LangChain và tích hợp OpenAI. Sau khi mọi thứ được cài đặt, chúng ta chạy một tập lệnh xác minh để đảm bảo thiết lập của chúng ta đã sẵn sàng. Với môi trường đã sẵn sàng, chúng ta bắt đầu với những điều cơ bản. Nhiệm vụ số 1 giới thiệu cho chúng ta các thư viện nhập khẩu thiết yếu. Chúng ta sẽ nhập StateGraph, End và Typedict để định nghĩa dữ liệu luân chuyển trong quy trình làm việc. Sau đó, chúng ta thêm một trường trạng thái đơn giản cho các tin nhắn. Đây là nền tảng. StateGraph giữ quy trình làm việc và đánh dấu việc hoàn thành, còn State giữ dữ liệu được chia sẻ. Trong nhiệm vụ số 2, chúng ta tạo các nút đầu tiên. Các nút chỉ đơn giản là các hàm Python, nhân trạng thái làm đầu vào và trả về các cập nhật một phần. Trong trường hợp này, chúng ta định nghĩa một nút chào mừng và một nút cải thiện. Khi được kết nối, một nút sẽ xuất ra một lời chào cơ bản, và nút tiếp theo sẽ cải thiện nó thêm một chút. Điều này cho thấy cách trạng thái được tích lũy từng bước. Nhiệm vụ số 3 là về các cảnh, các kết nối giữa các nút. Ở đây, chúng ta sử dụng addNodes và addEdit để kết nối nút chào mừng với nút cải thiện. Với điều đó, chúng ta đã xây dựng quy trình làm việc nhỏ đầu tiên. Dữ liệu chạy từ một hàm sang hàm khác. Trạng thái được cập nhật trong quá trình thực hiện. Trong nhiệm vụ số 4, chúng ta sẽ mở rộng hơn với một quy trình đa bước. Chúng ta thêm các nút mới như bước soạn thảo và bước xem xét, kết nối chúng và xem dữ liệu di chuyển qua nhiều giai đoạn như thế nào. Mỗi bước đều giữ nguyên trạng thái, thêm chi tiết và chuyển tiếp. Điều này mô phỏng các quy trình thực tế nơi nội dung được phác thảo, soạn thảo và trau chuốt. Nhiệm vụ số 5 giới thiệu về định tuyển có điều kiện. Thay vì một quy trình cố định, hệ thống giờ đây tự quyết định một cách linh hoạt. Ví dụ, nếu câu truy vấn ngắn, nó sẽ định tuyển theo một cách, nếu chi tiết, nó sẽ định tuyển theo cách khác. Bộ định tuyển kiểm tra trạng thái và trả về tên nút tiếp theo, làm cho các quy trình làm việc trở nên linh hoạt và thích ứng. Tiếp theo là nhiệm vụ số 6, tích hợp công cụ. Ở đây chúng ta thêm một công cụ máy tính. Bộ định tuyển kiểm tra xem câu truy vấn có liên quan đến toán học hay không. Nếu có, nó sẽ định tuyển đến nút máy tính để tính toán kết quả. Đây là cái nhìn đầu tiên của chúng ta về cách LangGraph cho phép tích hợp các công cụ chuyên biệt trực tiếp vào quy trình làm việc. Cuối cùng, nhiệm vụ số 7 sẽ kết hợp mọi thứ lại thành một tác nhân nghiên cứu. Chúng ta kết hợp máy tính với một công cụ tìm kiếm web như DuckDuckGo. Tùy thuộc vào câu truy vấn, hệ thống sẽ quyết định thực hiện tính toán, chạy tìm kiếm web hay xử lý văn bản một cách bình thường. Đây là sự điều phối công cụ linh hoạt, nền tảng của các tác nhân AI hiện đại. Đến cuối bài thực hành này, chúng ta đã đi từ việc nhập các thư viện đơn giản đến một trợ lý nghiên cứu đầy đủ chức năng. Chúng ta đã thấy cách xây dựng các nút, kết nối chúng, thiết kế các quy trình đa bước, thêm logic định tuyển và tích hợp các công cụ. Một số thử nghiệm nâng cao hơn như sâu chuỗi các công cụ phức tạp hơn hoặc tinh chỉnh. Logic định tuyển sẽ dành cho bạn từ khám phá. Sau khi chúng ta đã tìm hiểu về LangChain và LangGraph và hiểu cách đáp ứng các yêu cầu nghiệp vụ của TechCorp bằng cách tận dụng các công cụ có sẵn mà nó cung cấp, có một phần cuối cùng đã trở nên phổ biến kể từ khi Anthropic phát hành vào tháng 11 năm 2022, được gọi là MCP hay Model Context Protocol. Trợ lý tài liệu AI của TechCorp đang hoạt động tốt cho cơ sở trí thức nội bộ
nhưng nhân viên có thể cần truy cập các hệ thống bên ngoài như cơ sở dữ liệu khách hàng, hệ thống hỗ trợ, phần mềm quản lý khu và các API của bên thứ ba khác. Và việc viết các tích hợp tùy chỉnh cho tất cả các kết nối API này sẽ tốn rất nhiều thời gian. MCP hoạt động giống như một API, nhưng với những khác biệt quan trọng, khiến nó trở nên hoàn hảo cho các tác nhân AI. Các API truyền thống hiển thị các điểm cuối, yêu cầu bạn phải hiểu chi tiết triển khai, dẫn đến các tích hợp cùng nhắc gắn liền với các hệ thống cụ thể. MCP không chỉ hiển thị các công cụ, nó cung cấp các giao diện từ mô tả mà các tác nhân AI có thể hiểu và sử dụng một cách tự động. Lợi thế chính ở đây là, không giống như các API truyền thống, MCP đắt, gánh nặng lên tác nhân AI hơn là nhà phát triển. Vì vậy, khi bạn khởi động một máy chủ MCP, một phiên bản sẽ khởi tạo và thiết lập kết nối với tác nhân AI của bạn. Ví dụ, trợ lý tài liệu của TechCorps có thể dễ dàng có các máy chủ MCP này để kích hoạt tích hợp mạnh mẽ. Giả sử có máy chủ MCP cơ sở dữ liệu khách hàng. Khi ai đó hỏi trạng thái đơn hàng 1234 là gì, AI sẽ sử dụng MCP để truy vấn hệ thống quản lý đơn hàng của TechCorps, truy xuất trạng thái hiện tại và cung cấp phản hồi hoàn chỉnh. Logic tương tự áp dụng cho các phiếu hỗ trợ, cơ sở dữ liệu kho hàng và hệ thống thông báo đã đề cập trước đó, nơi chúng ta có thể chỉ cần cắm vào các tích hợp hiện có của các máy chủ MCP để cho phép tác nhân mở rộng khả năng của nó. Ví dụ, chúng ta có thể tạo một đoạn mã máy chủ MCP rất đơn giản trông như thế này. Ở đây chúng ta có fast MCP Customer Sales DB, một đoạn mã khởi động máy chủ MCP với tên Customer Sales DB. Nó sử dụng NAT MCP tool để hiển thị một hàm cho các máy khách MCP mà AI có thể gọi như một hàm API, các tham số hàm và kiểu trả về cho máy khách MCP biết những đầu vào nào được yêu cầu và kiểu đầu ra nào cần mong đợi. Cuối cùng, biển Customers trong trường hợp này là một cơ sở dữ liệu giả được lưu trữ trong bộ nhớ. Nhưng trong trường hợp của công ty bạn, bạn có thể kết nối nó với cơ sở dữ liệu SQL, MongoDB hoặc bất kỳ cơ sở dữ liệu tùy chỉnh nào khác mà bạn lưu trữ thông tin khách hàng. Bây giờ, nhìn vào đoạn mã này có thể khiến bạn bối rối về bản chất thực sự của MCP, vì nó thường được nói đến như một giải pháp cam và chạy đơn giản, và bạn nghĩ như vậy là đúng. Sự khác biệt ở đây là đoạn mã máy chữ MCP này chỉ cần được viết một lần, và không nhất thiết phải do bạn viết. Nói cách khác, một cộng đồng các nhà phát triển MCP có thể đã viết các máy chủ MCP tùy chỉnh cho các công cụ phổ biến khác như GitHub, GitLab hoặc cơ sở dữ liệu SQL, và bạn có thể đơn giản sử dụng chúng trực tiếp trên tác nhân của mình mà không cần từ viết mã. Đó là nơi sức mạnh thực sự của MCP đến từ. Trong bài thực hành này, chúng ta sẽ đi sâu hơn vào MCP, Model Context Protocol, và học cách mở rộng LangGraph bằng các công cụ bên ngoài. Hãy hình dung MCP như một cổng kết nối vạn năng, giống như USB, cho phép hệ thống AI kết nối với bất kỳ công cụ, cơ sở dữ liệu hoặc API nào một cách chuẩn hóa. Với nó, các tác nhân LangGraph của chúng ta có thể vượt ra ngoài logic tích hợp sẵn và tích hợp các dịch vụ bên ngoài một cách liền mạch. Chúng ta bắt đầu với bước thiết lập môi trường. Trong bước này, chúng ta sẽ kích hoạt môi trường ảo của mình và cài đặt các gói chính. LangGraph cho khung làm việc quy trình, LangChain cho các lớp trừu tượng cốt lõi, và LangChain OpenAI để tích hợp mô hình. Phần thiết lập cũng chuẩn bị cho Fast MCP. Khung làm việc chúng ta sẽ sử dụng để xây dựng các máy chủ MCP. Sau khi cài đặt, chúng ta sẽ xác minh bằng cách chạy tập lệnh được cung cấp, đảm bảo mọi thứ đã sẵn sàng cho việc phát triển MCP. Tiếp theo, chúng ta sẽ có cái nhìn tổng quan về kiến trúc MCP. Ở đây, bài thực hành giải thích rằng giao thức MCP hoạt động như một cầu nối giữa trợ lý AI, được xây dựng bằng LangGraph và các công cụ bên ngoài. Quy trình hoạt động như sau. Máy chủ MCP hiển thị các công cụ và lược đồ, schema. LangGraph tích hợp với chúng và các truy vấn được định tuyển một cách thông minh. Quy ước đặt tên MCP Server Tool đảm bảo sự rõ ràng khi có nhiều công cụ được sử dụng. Một phép so sánh hữu ích là hình dung MCP như các thiết bị USB. Một giao thức là một cổng, máy chủ là một thiết bị, các công cụ là các chức năng của nó, và LangGraph là một máy tính sử dụng chúng. Điều đó đưa chúng ta đến nhiệm vụ số 1, kiến thức cơ bản về MCP. Ở đây, chúng ta được yêu cầu tạo máy chủ MCP đầu tiên. Nhiệm vụ này bao gồm khởi tạo một máy chủ có tên là Calculator, định nghĩa một hàm làm công cụ với Decorator at Bomb CPTROM và chạy nó với giao thức vận chuyển stdio. Điều này cho thấy việc hiển thị một hàm có cấu trúc dưới dạng một công cụ bên ngoài mà LangGraph sau này có thể sử dụng đơn giản đến mức nào. Trong nhiệm vụ số Hải, chúng ta tích hợp MCP với LangGraph. Thử thách ở đây là kết nối máy chủ máy tính với một tác nhân. Điều này bao gồm cấu hình máy khách, tìm nấp các công cụ từ máy chủ, và tạo tác nhân React có thể quyết định khi nào cần gọi công cụ máy tính đã chọn. Tiếp theo, nhiệm vụ số 3 sẽ mở rộng mọi thứ với nhiều máy chủ MCP.
Thay vì chỉ một máy tính, chúng ta thêm một máy chủ khác, cụ thể là dịch vụ thời tiết. Giờ đây, LangGraph điều phối giữa cả hai. Hệ thống truy xuất các công cụ có sẵn, tạo một agent có quyền truy cập vào cả hai máy chủ và định tuyển các truy vấn một cách thông minh. Nếu người dùng hỏi câu hỏi toán học, máy tính sẽ phản hồi. Nếu họ hỏi về thời tiết, công cụ thời tiết sẽ phản hồi. Đây là lúc chúng ta thấy được sức mạnh thực sự của MCP. Nhiều máy chủ đang hoạt động cùng nhau dưới một agent AI thống nhất. Phần thực hành kết thúc bằng việc khẳng định khả năng làm chủ MCP. Đến thời điểm này, chúng ta đã tạo ra các máy chủ MCP, tích hợp chúng với LangGraph và điều phối nhiều công cụ. Những điểm chính cần ghi nhớ là MCP mang tính phổ quát. Nó có thể kết nối bất kỳ công cụ nào với bất kỳ AI nào. Khả năng định tuyển chính là điều mang lại sức mạnh cho nó. Thiết kế có thể mở rộng. Vì vậy, chúng ta có thể thêm máy chủ bất cứ lúc nào. Một số tìm hiểu sâu hơn như việc đưa cơ sở dữ liệu, API hoặc hệ thống tệp ra ngoài thông qua MCP sẽ được để bàn tự khám phá. Phần tưởng thuật này xin được kết thúc tại đây. Tiếp theo, chúng ta sẽ tiếp tục hành trình bằng cách thử nghiệm với việc hiển thị tài nguyên, các quy trình phê duyệt có sự can thiệp của con người, và cuối cùng là triển khai các gói MCP sẵn sàng cho sản xuất. Giờ đây khi chúng ta đã kết hợp tất cả các yếu tố này lại với nhau, như cửa sổ ngũ cảnh, cơ sở dữ liệu vector, LangChain, LangGraph, MCP và kỹ thuật PROM, TechCorp hiện đã có thể thực hiện tìm kiếm tài liệu phức tạp, từ việc tìm kiếm thủ công mà có thể mất tới 30 phút, nay chỉ còn chưa đầy 30 giây nhỏ agent AI của chúng ta. Và chúng ta cũng đạt được độ chính xác cao hơn bằng cách sử dụng tìm kiếm ngụ nghĩa theo ngũ cảnh, ví dụ như dùng RegJ. Cuối cùng, giao diện người dùng của ứng dụng chat cho phép người dùng hài lòng hơn khi làm việc với một công cụ có thể giúp theo dõi lịch sử cuộc trò chuyện và cải thiện trực giác tổng thể. Và khả năng hoạt động của nó là 24/7, miễn là ứng dụng đang chạy. Và đây mới chỉ là khởi đầu. Hãy tưởng tượng việc bổ sung thêm phân tích dự đoán, các agent tuân thủ chủ động và tự động hóa quy trình làm việc, mà không chỉ trả lời câu hỏi, mà còn chủ động giải quyết vấn đề trước khi nhân viên kịp hỏi. Sự chuyển đổi từ tài liệu tinh sang hệ thống thông minh sống động đánh dấu một bước ngoặt không chỉ đối với TechCorp, mà còn đối với cách mỗi doanh nghiệp khác có thể khai thác toàn bộ giá trị tri thức của mình bằng